Chào mừng các khán giả của Vietnam Innovators đã quay trở lại với tập ngày hôm nay. Mình là Ruby Nguyễn, host của chương trình. Và đôi khi mà chúng ta sống trong một giai đoạn lịch sử, thường chúng ta không nhận ra đó là một giai đoạn lịch sử cho tới những năm về sau. Khi chúng ta nhìn lại năm 2021 và những năm tiếp theo là một giai đoạn như vậy. Đối với lịch sử của Internet, chúng ta đang ở trong giai đoạn chuyển hóa từ Web 2 sang Web 3, là một cuộc cách mạng về công nghệ, cách mạng của Internet. Và để chúng ta cùng tìm hiểu về chủ đề này thì Ruby có mời tới chương trình ngày hôm nay một khách mời rất đặc biệt. Một người mà Ruby hay nói đùa là ăn sáng, ăn trưa, ăn tối, ăn đêm với món Web 3. Và xin được giới thiệu Valerie Vân Vũ, nhà đầu tư đến từ quỹ đầu tư Ventura Discovery, là một quỹ đầu tư mạo hiểm trong khu vực Đông Nam Á. Xin chào Valerie, cảm ơn bạn đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay. Xin chào chị Ruby và xin chào các khán giả của Vietnam Innovators. Rất là vui được tham gia cùng mọi người hôm nay. Như Ruby vừa có giới thiệu với khán giả thì Valerie có một sự obsession, tức là một sự ám ảnh và nghiện ngập với Web 3. Thế thì Valerie có thể chia sẻ thêm một chút là sự ám ảnh và nghiện ngập này nguyên do từ đâu? Và hiện tại Valerie đã tìm ra được những gì trong cái rabbit hole, tức là cái sự lạc lối của mình trong món Web 3 này? Em tốt nghiệp đại học năm 2016. Thì sau khi tốt nghiệp thì đi làm cho tập đoàn tư vấn Deloitte tại Mỹ. Thì cũng rất là may mắn được là một trong những người đầu tiên chọn lọc vào cái đội tư vấn cho quỹ Galaxy Digital, một trong những quỹ đầu tư vào cryptocurrency, ví dụ như Bitcoin, Ethereum đầu tiên trên thế giới. Nghĩa là cái sự nhận thức của mình về cryptocurrency rồi blockchain là rất là sớm so với các bạn trẻ. Nhưng mà hồi đó thì mình mới chỉ dừng lại ở cái việc là mình cần tư vấn cho họ về thuế, về legal. Nên là mình chỉ dừng lại ở mức độ tìm hiểu là những cái về thuế rồi những cái về luật pháp đối với Bitcoin là như thế nào. Và đối với cá nhân em thì em cũng chỉ dừng lại ở việc là đầu tư cho cá nhân thôi. Mặc dù là mình cũng có những cái tranh luận rất là sôi nổi với cả gia đình, bởi vì gia đình của mình nghĩ là mình đang bỏ tiền vào những cái gì nó đâu ấy, nó không có giá trị. Rồi bố mẹ em thì cứ bảo là cái này chắc là sẽ mất tiền sớm thôi, nhưng mà thôi kệ nó còn trẻ, nó thích thử nghiệm thì cứ cho nó thử nghiệm với những cái công nghệ mới như vậy. Và hồi đó thì em gọi là lãnh đạo một cái nhóm là Bitcoin Group ở trong Deloitte, và một mình khi mà chưa có kinh nghiệm gì nhiều, một mình phát biểu trước 400-500 professional ở trong công ty để nói về là những cái implication, những cái luật pháp rồi là những cái luật thuế mới về cho Bitcoin là sẽ là như nào. Thì bắt đầu được biết về blockchain và cryptocurrency từ những năm 2017 nhờ cái công việc đó. Tuy nhiên thì em cũng không quá gọi là ám ảnh với Bitcoin rồi cryptocurrency rồi blockchain. Vì là em quyết định là làm ở Deloitte 3 năm thì quyết định về Việt Nam để làm cái công việc đầu tư mạo hiểm và đầu tư vào startup ở thị trường Việt Nam. Thì mình vẫn tập trung chủ yếu vào các cái startup về Web2 thôi. Đối với em thì lúc đấy, mặc dù em có theo dõi những cái động thái mới ở trong Web 3 và blockchain, nhưng mà em không nghĩ là nó sẽ ảnh hưởng đến công việc của em. Em chỉ coi nó như là một cái sở thích là mình đầu tư trong cái thời gian rảnh rỗi thôi. Em nghĩ là một cái turning point, một cái thời điểm mà nó thay đổi mọi thứ thì là năm 2021. Bỗng nhiên tất cả mọi người đều nói về NFT. Và hồi đó thì em có hay dùng Clubhouse. Hồi đấy mình cũng hay tổ chức event rồi diễn đàn ở trên Clubhouse. Và có tổ chức một cái buổi nói về NFT và mời một số khách mời mà họ đang trực tiếp là bản thân họ là đang xây dựng những cái startup về NFT. Và mới bắt đầu thấy là mình biết tới blockchain bao nhiêu năm nay mà mình lại không tìm hiểu những cái công nghệ, những cái hữu dụng của nó ngoài việc là đầu tư tài chính thôi. Mình đã đang bị bỏ xa đằng sau công nghệ quá lâu rồi. Bắt đầu từ lúc đấy là đã đọc nhiều thêm và tìm hiểu nhiều thêm, nhưng vẫn chưa gọi là thực sự là thấy là nó ảnh hưởng tới công việc của mình. Và em nghĩ là một cái thời điểm mà quan trọng nữa là em hay nghe podcast. Thì hôm đấy nghe một cái podcast của Bankless, là một cái podcast về DeFi. Và hôm đó là có một bác tên là Chris Dixon, là partner, là giám đốc của quỹ A16Z, là một trong những quỹ crypto mà active và lớn nhất thế giới.
Ruby biết là Vân nói tới podcast nào rồi. Và đây cũng là tập podcast mà Ruby nghe 3 lần. Đúng rồi. Thực ra là cái tập podcast này là cái tập mà em gửi cho chị đó. Cái tập về Fundamental Morals của Web 3. Thì gần đến cuối cái podcast thì các bác ý kết luận là trong tương lai tất cả các cái quỹ đầu tư crypto, người ta gọi là crypto native fund, sẽ trở thành quỹ đầu tư bình thường. Và tất cả những cái quỹ đầu tư mà không phải crypto ấy thì sẽ rất là gọi là mệt mỏi để có thể trở thành một cái quỹ đầu tư crypto. Cũng giống như ngày xưa họ có một cái tên gọi là quỹ đầu tư vào internet. Nhưng mà bây giờ thì nếu mà chúng ta nhìn vào các quỹ đầu tư mạo hiểm bây giờ thì ai mà chẳng đầu tư vào internet. Thế là em mới giật mình, em mới thấy là ôi, nếu mà chính trong cái công việc của mình mà mình không đầu tư vào Web3 từ bây giờ thì mình sẽ rất là vất vả để theo đuổi, để có thể trở thành một cái top tier, nghĩa là một cái quỹ đầu tư mà có tiếng nói không những trong khu vực mà trong thế giới và có tầm ảnh hưởng tới những cái sự chuyển động công nghệ mới. Bản thân Ruby có lẽ trong thời gian gần đây chắc là chưa dám dùng từ gọi là obsessed hay ám ảnh với Web3, nhưng mình cũng đi vào trong cái hố đấy, hố sâu đấy. Đúng. Rất thường xuyên và đều đặn. Chỉ cần một cái moment, một cái phút nào đấy họ nói về cái động tới cái tương lai về nghề nghiệp của mình là mình thấy là hơi đáng sợ. Tại vì mình mà không học từ bây giờ, không theo dõi từ bây giờ thì mình sẽ bị bỏ sâu rất là xa. Có thể là khái niệm Web3 đã khá là thân thuộc với một số những tín đồ của crypto, nhưng Web3 có lẽ đối với phần đông dân số vẫn là một khái niệm mới. Thế thì Valerie có thể chia sẻ thêm một chút về sự khác biệt giữa Web 1 tới Web 2 và bây giờ tới Web 3 đang xảy ra. Đâu là những cái sự khác biệt lớn nhất để phân biệt 3 thế hệ web đấy? Em sẽ lấy nhìn vào những cái thời điểm trong chính thị trường startup và thị trường về digital economy của Việt Nam để cho chúng ta dễ hình dung. Thì cái Web 1 là khi Internet mới bắt đầu xâm nhập thế giới của chúng ta, của cuộc sống của chúng ta. Và tại Việt Nam thì Internet vào Việt Nam năm 1997. Trên thế giới thì Web 1 nó bắt đầu từ 1990 cho tới đầu 2010. Nhưng mà trong Việt Nam thì ngắn hơn một chút, bởi vì Internet chỉ có thể mới gia nhập Việt Nam từ 1997. Thì cái giai đoạn Web 1 là từ 1997 cho tới gần 2010 chẳng hạn. Thì cái Web 1 là khi mà họ bắt đầu giới thiệu người dùng tới cái sự gọi là connectivity, nghĩa là kết nối với nhau, làm quen với những cái platform để họ có thể đọc. Và những cái website, những cái trang web hồi ở Web 1 nó rất còn là sơ sài và không có nhiều sự tương tác, không có nhiều màu sắc với nhau. Thì ví dụ như là Craigslist, nó là một cái trang rất là lộn xộn. Hay như là ở Việt Nam thì chúng ta có Web Trẻ Thơ chẳng hạn, hay là Yahoo. Ngày đấy em nhớ là Yahoo là rất là popular. Thì cái giai đoạn Web 1 thì đã có sự xuất hiện mới của cộng đồng. Ví dụ như là những cái forum mà người ta có thể chia sẻ kiến thức với nhau. Thế nhưng mà cái sự phát triển của Web 1 thì chỉ dừng lại là giới thiệu đây thế nào là Internet, thế nào là kết nối. Và những cái quyền lợi ấy, thì nó vẫn chủ yếu nằm ở nhà xuất bản. Ví dụ như là nhà xuất bản của ý là Yahoo hay là Google hay là Craigslist. Thì đó là giai đoạn của Web 1. Tiếp tới giai đoạn của Web 2 là sau 2010 cho tới 2020. Và Việt Nam thì em nghĩ là cái Web 2 nó vẫn đang diễn ra khá là mạnh. Thì cái điều khác biệt nhất giữa Web 2 và Web 1 là sự xuất hiện của smartphone, mobile phone, nghĩa là điện thoại di động và các ứng dụng trên điện thoại di động. Từ các cái ứng dụng trên điện thoại di động này, chúng ta có thể thấy rằng có nhiều những cái tập đoàn công nghệ mới được ra đời. Ví dụ như là Meta, ngày trước là Facebook, hay là Amazon, Apple. Ngày trước họ chỉ là startup, nhưng mà trong cái giai đoạn Web 2 thì họ đã trở thành những cái tập đoàn rất là quyền lực, điều khiển hết những cái nội dung mà cộng đồng mạng đang viết, cộng đồng mạng đang đóng góp. Thì cái Web 2, cái quyền lực, địa vị nằm chủ yếu tập trung vào những cái tập đoàn công nghệ lớn trên thế giới. Và cái sự khác biệt giữa Web 2 và Web 1 thì em nghĩ là cái ứng dụng trên điện thoại di động nó khá là tập trung vào các tập đoàn, thì người dùng thực sự là không có nhiều quyền lợi, bởi vì là những cái nền tảng trung gian rồi những cái chợ trung gian họ đã lấy hết cả
gọi là hoa hồng take rate rồi. Đó. Thì đấy là những cái đặc điểm chính của Web 2 mà chúng ta đã và đang rất là quen thuộc với nó rồi. Theo em thì mình đang bước vào một cái nền cách mạng mới của Internet là Web 3. Người dùng, người sáng tạo đang nắm lại quyền lực nhiều hơn, vì họ có thể vừa đọc này, vừa viết này, và vừa sở hữu những cái gì họ viết trên mạng. Sở hữu bằng cách nào? Sở hữu bằng blockchain, bằng tokens, bằng cryptocurrency, bằng NFT. So với việc là hồi Web 2 thì tất cả những cái gì họ viết ra là đều bị sở hữu bởi các tập đoàn. Nhưng mà trong Web 3 thì cái chuyện đó không còn nữa. Trong cái ngành media entertainment chẳng hạn, thì Twitch là một cái nền tảng streaming cho gamers. Thì 1% top streamer của Twitch là đóng góp 50% doanh thu cho Twitch. Và Spotify là một cái app về nghe nhạc, thì 90% doanh thu về streaming và doanh thu về bản quyền của Spotify cũng được đóng góp bởi 1% nhạc sĩ và ca sĩ ở trên Spotify. Nghĩa là những cái bên centralized, những cái tập đoàn như Spotify hay là Twitch hay là Facebook, họ quá quyền lực đi. Họ lấy hết cả take rate rồi doanh thu từ phía những người sáng tạo và phía người dùng. Kể cả ít hay nhiều doanh thu thì họ đều phải đóng góp cho cái bên thứ ba đó. Thế nhưng khi mà ở trong cái chuyển đổi số, cái làn sóng mới của Web 3, Web 3, nếu mà chúng ta nhìn vào các cái công ty mới, ví dụ như là Rally hay là Row, thì bây giờ những nhà khởi tạo là creators, rồi là ca sĩ, nhạc sĩ, họ có thể tự publish, tự đưa cái content, đưa cái bài viết của mình lên này, đưa cái nhạc của mình lên này, đưa những cái tác phẩm nghệ thuật của mình lên trên những cái nền tảng như là Miro.xyz hay là Rally hay là Row. Và họ có thể tự nuôi sống họ bằng cách là bán những cái NFT đó, hoặc là tạo những cái đồng token mà đại diện cho chính bản thân họ. Và sẽ có những fan và những cái cộng đồng mà có thể hỗ trợ và mua những cái đồng token đó. Và gần như là cái platform ở giữa nó không còn quá nhiều quyền lực. Những cái take rate của Miro.xyz hay là Row hay là Rally thì hầu như là không có, hầu như là zero. Còn cái take rate của Facebook rồi Amazon hay Apple hay Spotify thường thì là từ 20 cho đến 50%. Nghĩa là trên 50%. Đúng rồi, thậm chí trên 50%. Nó là một cái điểm khác biệt hoàn toàn lớn. Bởi vì bây giờ quyền lực là phi tập trung, và thậm chí là trao quyền lực cho người dùng và người sáng tạo nhiều hơn là bên trung gian, bên nền tảng thứ ba. Tức là những điều mà Ruby hiểu từ câu chuyện Valerie nói tới, nhìn từ góc độ về giá trị tạo ra trong một hệ sinh thái hay là một nền tảng hay một cái nền kinh tế online, đúng không? Thì ở trong Web 2, cái giá trị đấy được cầm nắm và kiểm soát chính bởi nền tảng. Ví dụ một nền tảng mạng xã hội thì tất cả những người dùng ở đấy họ sẽ không được một cái giá trị nào cả. Còn những người làm content creator thì thực ra chỉ có winner take all, tức là những người nào tận trên cùng, cái top 0.mấy% đấy mới nhận được một cái giá trị kinh tế tốt, còn lại thì mọi người gần như là không nhận được giá trị nào cả. Giống như câu chuyện làm content creator hay làm nghệ sĩ là kiểu không đủ để sống qua ngày ở trên những nền tảng đó. Và trong Web 3 thì tại sao mình gọi là cách mạng? Bởi vì thực sự nó thay đổi cái cán cân quyền lực. Cái cán cân quyền lực, chính xác. Cán quyền lực rất là nhiều. Quyền lực được săn phẳng ra hơn, trao quyền và trao cái quyền lợi kinh tế cho những người làm nội dung, những người có cộng đồng, và cái vai trò của nền tảng không còn là vai trò kiểm soát, và vai trò của các nền tảng sẽ trở thành vai trò điều phối, và các nền tảng sẽ có cái take rate, tức là cái hoa hồng thấp hơn rất là nhiều. Ở trong Web 2 thì take rate nó có thể như ban nãy Valerie nói tới, một số nền tảng 50%, nhưng thậm chí có rất nhiều nền tảng có take nhiều hơn như thế. Còn trong Web 3 thì các nền tảng chỉ take dưới 10% và thậm chí là gần bằng không. Ví dụ trong Axie Infinity, nếu Ruby nhớ không nhầm thì họ chỉ take rate có 3.75% thôi. Đúng rồi. Yeah. Bước tiếp theo thì chúng ta sẽ nói tới cái công nghệ phía bên dưới mà tạo ra cái nền cách mạng về Internet này, đó là công nghệ blockchain. Blockchain enable, tức là tạo ra Web 3 như thế nào? Tại sao cái tín đồ của crypto và blockchain có một sự táo bạo gọi rằng đây là Web 3?
Liệu đó có phải sự táo bạo hơi quá không? Blockchain cụ thể tạo ra cái giá trị gì trong cái hệ sinh thái mới này? Theo em thì không hề gọi là táo bạo khi mà gọi blockchain hay là cryptocurrency thành một cái cụm từ mới là Web 3. Bởi vì theo như em đã nói thì đây là một cái sự chuyển đổi về cán cân quyền lực gần đây thôi. Facebook họ lấy đi cái tài khoản Instagram account handle là @metaverse, tại vì Facebook họ đổi tên thành Meta ấy. Thì không biết là họ cần cái tài khoản account Instagram đấy chắc là để làm branding thì họ lấy luôn và không cần phải xin phép ai cả, bởi vì cái tài sản đó là thuộc về họ. Thế nhưng trong cái không gian giả sử như là social network của Big Cloud hay là Bro hay Rally thì không ai có quyền được lấy đi cái địa chỉ address của mình, và cái cộng đồng đó là của mình. Không ai có quyền được tước đi những cái content mà nó thuộc về cái cộng đồng, gọi là cộng đồng trung thành nhất của mình. Đó, nghĩa là mình chỉ cần có cái social capital đấy thôi thì mình sẽ giữ được gọi là một cái ownership của internet. Thì theo em thì không hề táo bạo khi mà thay cái cụm từ crypto blockchain thành cái cụm từ mới là Web 3, bởi vì tất cả các cái tập đoàn bây giờ họ đang phải xem là cái chiến lược tiếp theo sẽ là gì để có thể sống sót được và tồn tại được trong một cái thế giới mới, một cuộc cách mạng mới. Ruby thấy là công nghệ blockchain thực ra đã ra đời cùng với Bitcoin từ những năm đầu 2010, nhưng mà để blockchain phát triển như ngày hôm nay thực ra nó là sự ra đời của Ethereum blockchain vào khoảng 2015, tạo ra được những cái ứng dụng mới mà không chỉ là Bitcoin đúng không, mà có rất nhiều những ứng dụng mới khác. Ruby hay nghe mọi người trong lĩnh vực crypto ví von rằng mình đang ở trong một cái giai đoạn đầu của Web 3 giống như những cái năm đầu 1990 là giai đoạn đầu của Internet vậy. Thì không biết là Valerie nghĩ thế nào về sự ví von này? Mình đồng ý hay không đồng ý và lý do tại sao? Thực ra thì em không hẳn là đồng ý. Cái sự adoption, nghĩa là sự cởi mở đối với việc sử dụng crypto trong thế giới, trên thế giới, chưa nói đến Việt Nam cụ thể, thì nó đã gần qua cái cross the chasm rồi, nghĩa là nó đang ở giữa early adopter và mass adoption rồi. Ví dụ như là những cái tập đoàn lớn trên thế giới, Square thì đã đổi tên thành Block rồi này, Facebook thì đổi tên thành Meta này, rồi gần đây nhất thì kể cả Pepsi họ cũng tung ra một bộ sưu tập mà NFT mới tên là Mic Drop này, rồi kể cả những hãng thời trang Nike thì họ mua hẳn luôn một cái studio về một cái startup về NFT tên là Artifact, để cái startup đó có thể gọi là tạo ra thời trang điện tử NFT cho Nike. Rồi Adidas cũng có một bộ sưu tập NFT của riêng họ này. Rồi nếu mà chúng ta nhìn vào Sotheby's thì doanh thu từ NFT trong năm 2021 là 6 tỷ đô, một con số không hề nhỏ, chứng tỏ rằng cái sự phổ biến và sự adoption của NFT rồi blockchain nó đang càng ngày càng popular hơn. Và bên cạnh đó thì những cái hoạt động gọi là tài chính phi tập trung DeFi, thực ra là năm 2020 là năm của DeFi, năm 2021 thì là năm của GameFi, nghĩa là NFT rồi GameFi để sau đó tạo ra tiền đề của Metaverse. Chúng ta không đang ở giai đoạn của đầu 1990 nữa, mà chúng ta đang bước qua cái bubble rồi và đang có những cái đổi mới, những cái product nó rất là đột phá và nó được ghi nhận bởi nhiều các cái tập đoàn lớn trên thế giới. Chương trình ngày hôm nay được tài trợ bởi Bộ Khoa học và Công nghệ thông qua đề án hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2025 với mục tiêu tạo lập môi trường thuận lợi để thúc đẩy, hỗ trợ quá trình hình thành và phát triển loại hình doanh nghiệp có khả năng tăng trưởng nhanh dựa trên khai thác tài sản trí tuệ, công nghệ và mô hình kinh doanh mới. Xin cảm ơn Bộ Khoa học và Công nghệ. Mấy ngày trước buổi nói chuyện của chúng ta ngày hôm nay thì Ruby cũng có theo dõi cuộc đối thoại về chính sách giữa Congress, tức là Quốc hội Mỹ, với các doanh nhân trong lĩnh vực về crypto, về blockchain, để họ tìm ra được cách tạo ra những cái chính sách phù hợp nhất phát triển lĩnh vực này. Và thế thì quay trở lại với tương lai của Web 3. Từ góc nhìn của VC, của Valerie thì Web 3 có những lời hứa gì cho tương lai? Bây giờ mọi người nhìn Web 3 thì vẫn chỉ xung quanh là GameFi rồi DeFi. Theo em thấy là như vậy. Các cái quỹ crypto native hơn thì họ sẽ nhìn nhiều hơn vào hệ thống cơ sở hạ tầng, là tầng lớp thứ hai là layer 2 hoặc là infrastructure nhiều hơn.
Còn những quỹ mà vừa làm web 2, vừa làm web 2, vừa làm web 3 như em thì chủ yếu các cái công ty mà mình gặp, những cái startup mà mình gặp, hoặc là những cái DAO mà mình gặp vẫn là GameFi và DeFi. Tuy nhiên thì em nghĩ cái xu hướng của web 3 nó sẽ không chỉ dừng lại tại hai cái lĩnh vực này. SocialFi là một cái xu hướng hiện tại đang diễn ra. SocialFi này nó đang thay đổi, nó đang đột phá cái ngành truyền thông và giải trí. Nghĩa là ngày trước ca sĩ rồi nhà sáng tạo họ phải phụ thuộc vào những cái bên studio, rồi họ phải phụ thuộc vào những cái nền tảng như Spotify rồi Twitch để kiếm tiền. Bây giờ thì không, bây giờ thì có rất nhiều các cái công ty Web3 mà Web3 mà tạo quyền cho họ để họ có thể tự do sáng tác và tự do kiếm sống và bằng việc là tạo ra NFT của riêng họ này, tạo ra token của riêng họ này. Ngay như cả anh ca sĩ của Linkin Park rất là nổi tiếng Mike Shinoda cũng phát hành album ở trên NFT. Rồi là cầu thủ NBA anh Spencer Dinwiddie cũng lập ra một công ty tên là Galaxy để giúp các cái video streamer có thể NFT các cái video của riêng họ. Xu hướng SocialFi thì đang diễn ra và khá là thú vị. Và em nghĩ là cái xu hướng SocialFi này Việt Nam mình cũng đang bắt sóng khá là nhanh. Em cũng thấy có một số startup đang làm SocialFi, nghĩa là tạo ra cộng đồng rồi trao quyền cho ca sĩ rồi nhà sáng tạo nhé. Và cái xu hướng thứ hai ở Việt Nam thì cũng có một số bên làm, nhưng mà theo em thấy thì vẫn đang mới trên cả thế giới lẫn Việt Nam. Đó là xu hướng learn-fi, nghĩa là education-fi, giáo dục gặp web 3. Ngày trước thì cái này thì chắc là chị Ruby còn hiểu rõ hơn cả em. Ngày trước thì mỗi lần mình học những cái khóa học online như Udemy hay là Coursera thì rất là khó để có thể hoàn thành những cái lớp online đấy, bởi vì nó khá là nhàm chán. Thế nhưng với cái nền tảng công nghệ của blockchain rồi cryptocurrency và web 3 ấy, cái xu hướng, cái yếu tố fun, nghĩa là yếu tố vui vẻ, nó làm thay đổi cái hành vi học đấy rất là nhiều. Thay vì học xong chỉ là được nhận một cái tờ giấy chứng nhận là đã học, thì mình có thể nhận được một cái NFT nào đấy chẳng hạn, hoặc là mình sẽ được thưởng một cái đồng token nào đấy chẳng hạn. Nó sẽ làm em, nghĩa là nó sẽ hối thúc em, motivate em học thêm nhiều. Có thể trưng lên trên LinkedIn để nhiều người like. Yes. Và có một cái nữa là proof of skill. Proof of skill nghĩa là ngày trước thì mình đi xin việc thì mình trình ra một cái CV rồi một cái resume là ok, mình có cái skill này, pass cái lớp Python này, có những cái leadership skill này. Nhưng mà có thể là những cái skill đấy mình học từ 5 năm trước chẳng hạn, có khi là chả nhớ cái gì đâu. Làm sao để các nhà tuyển dụng có thể biết là cái kỹ năng đó vẫn có thể apply được trong ngày hôm nay. Nhưng mà đối với blockchain ấy, thì blockchain có thể đưa ra những cái test real time. Những cái người đi apply job đó cũng phải hoàn thành real time. Khi mà họ hoàn thành những cái task đó, họ sẽ có cái chứng nhận badge là bằng NFT chẳng hạn, là we got the skill, nghĩa là mình đã hoàn thành cái kỹ năng này trong cái ngày này. Thì em nghĩ là nhà tuyển dụng sẽ thích cái việc đó hơn. Cảm ơn Vân đã nhắc tới lĩnh vực này. Thực ra đây cũng là một công việc mà Ruby đang làm trong giai đoạn rất sớm. Có thể là khán giả của Vietnam Innovators chưa biết tới câu chuyện này, bởi vì vai trò của Ruby trước đây là COO, tức là Phó Tổng Giám đốc vận hành của Vietcetera. Tuy nhiên thì Ruby đã rời Vietcetera từ đầu tháng 11. Mình vẫn đang host Vietnam Innovators, mọi người đừng lo. Nhưng Ruby đang tập trung vào làm một dự án startup mới trong lĩnh vực về công nghệ giáo dục trên nền tảng Web 3. Và đây là một nền tảng để những người đi làm tri thức có thể dạy cho nhau và học từ nhau những cái kỹ năng mới nhất ở trong workforce, tức là trong thị trường việc làm. Sau đó gain những cái skill đấy, và giống như ban nãy Vân có nói tới là proof skill, tức là mình có những cái skill mà được validate, là được chứng minh bởi những người xung quanh mình, và mình nắm giữ, sở hữu tất cả những data của mình liên quan đến skill của mình, và mình có thể tìm những công việc phù hợp. Thì nói nôm na như vậy, Ruby hy vọng có một cơ hội nào đó có thể chia sẻ thêm với mọi người về Curious, là dự án mà Ruby đang work on. Còn bây giờ quay trở lại với Web 3, vẫn là một câu hỏi dành cho
Valerie từ góc nhìn của một VC, nhưng mà đây là một lời khuyên mà Ruby muốn nghe Valerie khuyên cho những startup founder mà đang ở trong giai đoạn rất mới, rất sớm, đang chuẩn bị xây dựng một công ty, thì họ cần phải làm gì để có thể nắm bắt được cái xu hướng của Web3 này? Em cũng chỉ là một người vẫn là một gọi là học sinh viên ở trong cái ngành Web3 này thôi. Ngày nào mình cũng vẫn phải học, vẫn phải đọc rất là nhiều để có thể theo kịp, và chắc là chẳng bao giờ theo kịp được. Nhưng nếu bạn đang muốn xây dựng một công ty trong Web3 thì em nghĩ là tiếp tục tìm hiểu thêm và có những cái suy nghĩ dài hạn, là hãy đừng nghĩ Web3 chỉ là một cách kiếm tiền một cách nhanh chóng. Hãy nghĩ đây là cuộc cách mạng của Internet, là một cái tương lai lâu dài, nên là mình nên có những cái mục tiêu dài hạn này. Rồi là nghĩ xem là tại sao, nếu mà giả sử mình định làm token hay là NFT thì tại sao cái token rồi NFT đó phải có giá trị. Thì em nghĩ quay lại nó cũng chỉ là là cái cộng đồng của mình này, hay là cái sản phẩm của mình, tại nó đang đem lại cái giá trị gì và nó khác biệt gì so với những cái đang diễn ra trong hiện tại, và tập trung vào cái early adopter, ví dụ như là 100 người dùng đầu tiên, hoặc là 100 không hẳn là người dùng mà 100 cái người thích cái ý tưởng đấy đầu tiên của mình. Thực ra gần đây Ruby cũng mới học một khái niệm mới và đang thực hiện cái khái niệm đó là làm startup founder. Thì một trong những kỹ năng bây giờ rất là quan trọng, cần phải xây dựng cái kỹ năng build community, tức là xây dựng cộng đồng. Và một khái niệm mới mà trước khi mình làm MVP, tức là minimum viable product, thì mình phải build được minimum viable community. Ruby vừa mới học được khái niệm này tuần trước, nhưng thực ra thì Ruby đã làm cái việc mà build một minimum viable community trong mấy tuần vừa qua. Và Ruby thấy rằng mình nhìn thấy cộng đồng, dù mình chưa có sản phẩm nhưng cộng đồng mọi người rất là engage, nó chứng minh được cái giả thiết về giá trị mà mình muốn tạo ra trong cái business của mình, và nó là một hoạt động để de-risk, tức là mình giảm thiểu cái rủi ro của bản thân mình cũng như của các nhà đầu tư xuống. Bởi vì Ruby nghĩ là startup có rất nhiều risk, có rất nhiều rủi ro, và một trong những rủi ro lớn nhất ở giai đoạn sớm là rủi ro mình có một ý tưởng mà mình nghĩ là rất là tốt nhưng thực ra không có người đón nhận. Thì build được một community, những người đón nhận ý tưởng đấy, họ có tương tác, engage tốt với ý tưởng đấy, họ cho mình rất là nhiều feedback để mình có thể hiểu được những cái insight của họ, mình build nó trở thành sản phẩm thực sự về sau. Thì đấy là một trong những kinh nghiệm hay là lời khuyên, cũng không hẳn là lời khuyên, Ruby chia sẻ kinh nghiệm thôi, với những bạn startup founder nào đang có ý tưởng start một công ty trong giai đoạn Web3. Thì bên cạnh đi xuống hố sâu của blockchain thì hãy nghĩ tới kỹ năng build community là cái một trong kỹ năng đầu tiên và quan trọng nhất ở trong giai đoạn này. Và có một cái khái niệm rất là hay là 100 true fan, là 100 true fans, yes. 100 người fan đầu tiên. Mình sẽ phải gọi là interact và tìm hiểu rất là kỹ 100 cái người dùng đầu tiên này, bởi vì chính họ sẽ là người xây dựng community cho bạn. Không biết là Valerie có đặt câu hỏi này cho những startup mà Valerie gặp hay không. Ruby cũng có nghe một cái podcast của, nếu Ruby không nhầm, của A16Z, nhưng cũng có thể là mình nhớ nhầm, là một trong những partner bên đó, họ có nói tới việc cái câu hỏi đầu tiên mà họ hỏi những founders trong Web3 đó là bạn đã có minimum viable community chưa? Và cái minimum viable community này nó không chỉ có thể là 100 nhưng không cần nhất thiết là phải 100, có thể một vài tá. Đúng rồi. Hoặc là vài trăm người. Đó là một cái điều rất là thú vị, một cái kỹ năng mới của startup founder trong thế hệ này. Bên cạnh community thì Ruby muốn hỏi Valerie thêm một chút về phần technical side, phần công nghệ của Web3. Nếu như một startup muốn xây dựng một công ty trong lĩnh vực này thì chắc chắn sẽ phải biết cách xây dựng cái capability, tức là năng lực về blockchain. Và năng lực blockchain thực ra là một năng lực công nghệ rất mới và rất khó. Nếu mà mọi người theo dõi tập mà Ruby phỏng vấn Trung, CEO của Axie Infinity, thì Trung còn nói tới việc là công nghệ đấy khó và nó thử thách đến mức mà 2/3 thời gian của đội ngũ công nghệ đi sửa những vấn đề kỹ thuật. Thì quay trở lại với câu hỏi của Ruby cho Valerie, đó là với cái năng lực kỹ thuật mới này khó và thử thách, thì các startup cần phải làm gì để mà có thể tạo ra được cái năng lực này? Mặc dù thì em không phải là một người mạnh về công nghệ, nhưng mà em cũng nhận ra được là các cái startup Web3 mà mạnh
thì đều phải có một technical co-founder, nghĩa là có một nhà đồng sáng lập mà hiểu về công nghệ, có background, có kinh nghiệm về công nghệ. Họ có thể học dần những cái về blockchain, rồi Solidity, rồi những cái ngôn ngữ lập trình của blockchain, vừa làm vừa học. Nhưng theo em thì nên có một technical co-founder. Một lời khuyên rất hay. Một lời khuyên rất hay. Đây cũng là lời khuyên mà Ruby đã thực hiện trong hành trình sáng lập ra Curious. Một trong những điều mà Ruby thấy mình may mắn nhất và nó mang tới cho mình cái momentum, tức là cái tốc độ để mình làm việc, đó là việc mình có một technical co-founder mà rất là mạnh về công nghệ. Công nghệ blockchain không phải công nghệ mà ai cũng đã thành thạo. Rất hiếm người có thể được gọi là thành thạo hay chuyên gia trong lĩnh vực này. Hầu như toàn bộ mọi người đều phải vừa làm vừa học. Nhưng mà có những cái nền tảng trong web 1 và web 2, nếu như đã làm tốt thì vẫn có thể ứng dụng được vào web 3. Và những phần còn lại thì vừa làm vừa học. Và thực ra cũng có rất là nhiều những đội ngũ đang xây dựng những infrastructure, tức là những cái cơ sở hạ tầng rất là tốt để có thể mở đường cao tốc cho các cái ứng dụng và các startup trong web 3 có thể xây dựng. Bây giờ thì Ruby có một câu hỏi khó cho Valerie thế này, mặc dù là nghiện ngập rồi ám ảnh với web 3, nhưng mà thực ra Ruby có điệp viên nào đó nói với Ruby là thực ra Valerie với lại Ventura chưa có đầu tư nhiều vào các startup trong web 3. Tại sao? Và Valerie đang tìm kiếm điều gì mà chưa tìm thấy? Thực ra thì năm 2021 là một năm rất là active và bận bịu với Ventura. Thì bọn mình đầu tư 15 công ty. Đúng là trong số đó thì chỉ có 4 công ty là web 3 mà thôi. Và 4 công ty này thì đều thuộc lĩnh vực DeFi và GameFi. Cái lý do lớn nhất thì không phải là bọn em chưa có mặn mà về web 3 đâu, mà web 2, web 2 đặc biệt là ở Việt Nam còn nhiều thứ để làm quá. Nếu mà chúng ta nhìn vào cái nền kinh tế điện tử, digital economy của Việt Nam, thì có 3 cái trụ cột lớn: e-commerce, thương mại điện tử; logistics, nguồn chuỗi cung ứng và sự vận chuyển hàng hóa; và cuối cùng là fintech, tài chính công nghệ. Thì cả 3 mảng này đều còn rất nhiều việc phải làm, rất nhiều những cái vấn đề hàng ngày cần phải giải quyết, có thể giải quyết một cách efficient hơn, có thể giải quyết một cách nhanh chóng hơn, nhưng mà chưa ai làm. Còn nhiều model còn rất hay ở trên thế giới, nhưng mà ở Việt Nam thì vẫn chưa tìm thấy người làm. Nên là bọn em vẫn active hơn ở trong web 2. Ví dụ như hôm trước vừa đi gọi là chat với một anh executive ở một công ty logistics rất là lớn. Thì em có hỏi là tại sao anh ấy chưa làm micro fulfillment, nghĩa là các cái trung tâm chuyển đổi dỡ hàng hóa của trong thương mại điện tử. Tại sao anh chưa làm những cái model là micro fulfillment? Thì anh ấy nói là vì chính bản thân những cái fulfillment truyền thống, những cái trung tâm dỡ hàng hóa truyền thống nó còn chưa làm tốt, thì nội lực, nguồn lực rồi là nhân lực để làm mini warehouse fulfillment chưa tới. Cái lý do lớn nhất mà bọn em chưa có thực sự là all in vào web 3, vì là web 2 vẫn còn đặc biệt là ở Việt Nam còn quá nhiều thứ để cần phải giải quyết. Valerie có bao giờ làm việc với các founder trong portfolio của mình và nói tới câu chuyện là ok, mình tập trung vào web 2 nhưng mình chuẩn bị cho web 3, và mình cần phải có một giai đoạn mà biến từ web 2 sang web 3, đúng không? Valerie có bao giờ nói câu chuyện này với các founder web 2 của mình không? Đương nhiên là có chứ ạ. Em nói chuyện suốt, và founder họ cũng thích, rất là thích. Bản thân họ cũng là những người đầu tư vào web 3 chẳng hạn. Nhưng mà để cho cái startup web 2 của họ chuyển mình sang web 3 thì đây không phải là một cái dễ dàng. Một số founder thì tin rằng là cái thời điểm crypto winter, nghĩa là khi mà thị trường nó xuống đi rồi ấy, thì hiện tại thị trường vẫn đang rất hot. Yeah. Khi mà thị trường nó xuống đi và khi nào mà có một cái crypto winter thứ hai thì đấy sẽ là thời điểm thích hợp hơn để có thể lập ra một cái team web 3. Vì hiện tại thì tiền lương rồi chi phí cho một đội web 3, kỹ sư web 3 ấy, khá là mắc. Như em đã nói thì vẫn còn nhiều việc để làm ở trong web 2, nên là khi mà em chia sẻ với founder thì họ đều thích, nhưng mà họ đang suy nghĩ xem là thời điểm nào để có thể đầu tư vào cái web 3 đó. Mọi người hay nói tới crypto winter và có vẻ như một số người đang có một cái sự chờ đón là crypto winter sẽ xảy ra. Đương nhiên thì không ai có thể dự đoán được tương lai, đúng không? Điều gì khiến cho mọi người có một cái sự dự đoán như vậy rằng sẽ có một cái crypto winter thứ hai, một cái mùa đông của crypto số 2? Thì đúng là mọi người có dự đoán là sẽ có một mùa đông crypto
tiếp theo trong năm sau 2022, và có nhiều người nói là sẽ là khoảng quý 2. Em thì nghĩ là nó có thể xảy ra nhưng nó sẽ không severe, nghĩa là không mạnh và không kéo dài lâu như cái hồi năm 2018. Bởi vì sao? Bởi vì càng ngày càng có nhiều người founder, người sáng lập, builders nhảy ra làm web 3. Nghĩa là nếu vẫn còn những cái đổi mới sáng tạo diễn ra, vẫn còn những người dám ra thị trường để tạo ra những cái mới, những cái web 3 mới, thì thị trường nó sẽ không thể nào mà đông cứng trong một thời gian dài như là những năm 2018. Bởi vì nếu mà chúng ta nhìn lại 2018 thì những cái product mới nó vẫn còn rất là mới, nó chưa có, và chưa có nhiều người thực sự là muốn làm web 3 một cách full time, một cách rất là commit. Nhưng mà em nghĩ chúng ta đang ở một cái năm khác rồi, và cũng là một cái thời điểm khác, và có rất nhiều, như giả sử như chị Ruby chẳng hạn, rất là commit với web 3. Thì nếu thị trường có người làm thì cái việc mùa đông winter nó sẽ không thể nào mà severe, không thể nào mà mạnh như 2018 được. Cảm ơn Valerie chia sẻ. Thực ra Ruby cũng nghe mọi người nói tới Crypto Winter khoảng quý 2 của năm sau, nhưng mà Ruby cũng không quá quan tâm lắm. Hãy tập trung build. Đúng, mình tập trung vào mình build những cái có giá trị dài hạn, thì cái Winter thì nó đi qua sẽ tới mùa xuân. Ruby cũng đồng ý với Valerie ở chỗ là mình nhìn cái làn sóng lần thứ nhất và làn sóng lần thứ hai nó rất là khác nhau. Cái làn sóng lần thứ nhất nó mang tính chất ngắn hạn và cơ hội nhiều hơn. Còn làn sóng lần thứ hai mình thấy những nhân tài thực sự là AAA, tức là 3 số A từ những công ty công nghệ cực kỳ là xịn. Trong đấy có đồng sáng lập của Ruby. Họ rất là serious, họ rất nghiêm túc trong việc này. Đấy là thứ nhất. Cái thứ hai đó là mình nhìn thấy smart money, tức là những cái đồng tiền thông minh đầu tư vào đây rất là nhiều. Và thứ ba mình nhìn thấy các đội ngũ là build cơ sở hạ tầng rất là nhiều. Nó không còn là cái thời điểm như 2018 mà cơ sở hạ tầng rất là yếu và mọi người nghĩ tới cái việc xây dựng cơ hội đấy nó ngắn hơn. Mình có cơ hội tiếp xúc với những nhà đầu tư và những đội sáng lập mà họ nhìn vào bức tranh này rất là dài, cả chục năm, và họ xây những thứ rất là bền vững. Thì đấy là cái cảm nhận của Ruby cũng có một chút giống với Valerie. Đúng rồi. Yeah. Mình nói tới những điều tốt đẹp, cả hai chúng ta chắc là hơi bias. Tín đồ của tôn giáo này, chắc là tin vào tôn giáo này thì sẽ hơi bias một chút khi mà nói tới web 3. Nhưng bây giờ hãy nói tới cái phần ngược lại, một cái góc nhìn ngược lại, đó là web 3 nó có tiềm tàng rất nhiều rủi ro để đầu tư vào, từ góc độ là một nhà đầu tư mạo hiểm, hay là từ một nhà sáng lập, một người làm kinh doanh, hay từ góc độ một cá nhân đầu tư vào đây. Thì Valerie nhìn thấy đâu là những rủi ro mà mọi người cần phải thận trọng ở trong hành trình này? Theo em thì nên nhìn sâu vào cái tầm nhìn của đội ngũ sáng tạo và cái động lực của họ, tại sao họ lại tạo ra cái dự án này. Giả sử như là họ kiếm rất nhiều tiền từ một cái dự án game trước rồi, và bây giờ họ lại tạo thêm một cái dự án game khác mới nữa, một cái dự án GameFi nữa, chỉ để gọi là tiếp tục tạo ra lợi nhuận nhanh, thì nó sẽ khá là rủi ro hơn. Sẽ có những cái pump and dump scheme, rồi cá heo, cá mập, whale account đứng đằng sau chẳng hạn. Thì những cái project đấy thì sẽ rủi ro hơn, và em thì sẽ không mạnh tay để đầu tư vào những cái project như vậy. Đấy là từ góc độ của VC, đúng không ạ? Còn Ruby nghĩ từ góc độ của người dùng cá nhân, của những khách hàng cá nhân hay những nhà đầu tư cá nhân, thì bạn hãy đầu tư vào những gì bạn thực sự hiểu. Đừng đầu tư vì FOMO. Đúng rồi. Yeah. Vẫn là câu chuyện mà Valerie và Ruby hơi bias. Mình nghĩ là web 3 sẽ xảy ra và nó là tương lai, không thể tránh được. Nhưng vẫn có khả năng là nó không xảy ra giống như mình nghĩ, mà nó chỉ là một giai đoạn bong bóng. Và sau đó thì nó có để lại một số di sản khiến cho web 2 trở nên tốt hơn. Nhưng mà cái web 3, một cái tầm nhìn hay những cái ước mơ hay những lời hứa mà mình vừa nói tới nó không xảy ra. Liệu Valerie có nghĩ nó có xác suất đó hay không? Và tại sao? Như em đã chia sẻ thì em thấy là đây là thực sự là một cuộc cách mạng, nên là web 3 kiểu nó đang xảy ra và nó sẽ tiếp tục xảy ra, và sẽ gọi là eat the world, ăn thịt thế giới. Ăn thịt thế giới. Em không nghĩ đây là một cái bong bóng. Nó có thể sẽ có những cái giai đoạn hiccup là có cái mùa đông, hoặc là những cái giai đoạn mà gặp rất là nhiều khó khăn từ regulators, chính phủ Trung Quốc rồi chính phủ Mỹ đều đang tạo ra nhiều những cái áp lực cho thế giới web 3. Nhưng cộng đồng mà tin vào web 3 thì càng ngày càng lớn. Cái phát minh mới, những cái sản phẩm mới, những cái đội ngũ sáng lập mới tham gia vào web 3 thì càng ngày càng nhiều. Và em đã nói chuyện
và gặp rất là nhiều cái cộng đồng Web 3, đặc biệt là trong Đông Nam Á, trong Southeast Asia. Họ đều là những người rất là trẻ và rất là tham vọng, rất là commit cho cái tương lai mới. Em không nghĩ là nó sẽ là một bong bóng. Nếu mà có đi xuống thì nó cũng chỉ là đi xuống một thời gian ngắn hạn thôi. Thế thì Ruby xin bổ sung một góc nhìn có thể là sẽ hơi khác với góc nhìn của Valerie. Đó là góc nhìn từ bạn technical co-founder của Ruby bên Curious. Thì đây cũng là câu hỏi Ruby đặt cho bạn ấy, bởi bạn ấy hiểu về Web 3 rất nhiều so với Ruby. Đó là liệu có xác suất xảy ra rằng Web 3 sẽ không xảy ra, mà thực ra nó chỉ là Web 2 tốt hơn một chút xíu không? Thì co-founder Ruby nói là nó có xác suất đấy. Nhưng cách mà đội ngũ của Ruby nghĩ tới về việc kiểm soát hay là quản lý cái rủi ro này, đó là thực ra tụi mình đang bắt đầu từ số 0. Nên là khi mà bắt đầu số 0 nó có một cái sự xa xỉ nhất định. Đó là mình có thể nên kế hoạch cho cái architecture, tức là cái kiến trúc đấy từ đầu cho Web 3. Nhưng mà nếu như giả sử Web 3 thực sự không xảy ra thì mình có thể quay trở lại với Web 2 một cách rất là dễ dàng. Có lẽ mình đồng ý với Erin là xác suất xảy ra Web 3 rất là cao, bởi vì mình nhìn thấy những cái adoption, rồi mình nhìn thấy talent, tức là những người tài về công nghệ, mình nhìn thấy những đồng đầu tư thông minh, các chính phủ cũng có cái tư duy mở hơn đối với việc này, thì nó sẽ xảy ra. Nhưng mà mình vẫn phải tưởng tượng tới bức tranh nó không xảy ra thì mình làm gì với nó. Và câu hỏi cuối cùng thì Ruby cũng biết là Valerie cũng ám ảnh với cái chủ đề này luôn, đó là chủ đề về Metaverse. Mối quan hệ giữa Web 3 và Metaverse là gì? Khái niệm Web 3 và Metaverse có liên quan tới nhau hay không, và nó tương tác với nhau như thế nào? Lúc trước thì cứ tưởng là ok, Web 3 rồi Metaverse là một, nhưng càng tìm hiểu thêm, càng đọc thêm thì mới thấy là mình sai. Bởi vì Web 3 đang xây dựng cái nền tảng để Metaverse trở nên popular hơn, có thể reach được tới nhiều người hơn. Và Metaverse thì nó rộng hơn, nó là vũ trụ ảo, đa chiều và rất là mở rộng. Các cái dữ liệu ở trên Metaverse chuyển động không ngừng và không bị gián đoạn bởi một cái gì cả. Web 3 đang xây dựng những cái nền tảng đầu tiên để cái gọi là sự tiến hóa Metaverse có thể thành sự thật. Ví dụ như là mình nghĩ tới NFT chẳng hạn. Bây giờ mình mua NFT, mình có thể làm gì với nó? Nhiều nhất thì là thay làm avatar, đúng không? Em cũng chưa nghĩ ra nhiều những cái ứng dụng của NFT đấy. Metaverse thì họ có thể dùng công nghệ AI, hoặc là họ có thể dùng những cái công nghệ VR, AR để mình tương tác với NFT đó. Có khi là mình có thể nói chuyện với NFT đó. Có những cái tài sản khác ở trên thế giới ảo, như là đất hay là xe chẳng hạn đó, thì là mình sẽ gọi là chạm vào những cái tài sản ảo đó bằng cái kính VR. Mà cái kính VR đó nhá, bên Meta, bên anh Mark Zuckerberg cũng đang phát triển thành một cái kính rất là nhỏ gọn của Ray-Ban ấy. Nó sẽ dễ dàng để đeo và gọi là để cho mình chìm đắm trong cái không gian Metaverse đấy, dễ dàng hơn nhiều so với cái kính bự bự của Oculus bây giờ họ đang có. Theo em thì Metaverse sẽ là một cái thế giới và một cái khái niệm nó còn lớn hơn Web 3 rất là nhiều. Nhưng chúng ta đang ở Web 3, chúng ta hãy xây dựng các cái nền tảng, kiến trúc rồi là cơ sở hạ tầng cho Web 3 trước để gọi là build up cái Metaverse đó. Và Metaverse thực ra có rất nhiều cơ sở hạ tầng và những cái devices, đúng không? Là những cái công cụ đang được xây dựng bởi Meta rồi. Yeah. Cảm ơn Valerie đã chia sẻ một buổi nói chuyện rất là giàu tri thức về chủ đề Web 3 và về Metaverse đến đoạn cuối cùng. Thì trước khi kết thúc chương trình chính của ngày hôm nay, để sang phần câu hỏi vui, thì có một thông điệp gì mà Valerie muốn chia sẻ liên quan tới Web 3, liên quan tới Metaverse mà Valerie muốn tất cả mọi người đều biết tới không? Hãy xây dựng 100 true friend. 100 true friend. 100 fan thực sự. Xây dựng 100 fan thực sự. Ok, cảm ơn Valerie. Thế thì để kết thúc chương trình ngày hôm nay, Valerie có một vài câu hỏi vui và nhanh. Bỏ qua cái phần trao đổi khá là nghiêm túc về vâng. Nhưng về mà rất là hay. Sang phần câu hỏi vui và nhanh cho Valerie như thế này. Nếu như một ngày nào đấy bạn không còn làm công việc hiện tại thì bạn sẽ làm gì? Đương nhiên là làm tham gia một công ty về Web 3 hoặc là Metaverse ạ. Thế thì vẫn quay trở lại công việc hiện tại. Hơi khó, chắc là đi dạy học. Vì là bây giờ bản thân em cũng thỉnh thoảng dạy học. Valerie đang dạy ở đâu? Em đang dạy ở trường Đại học Quốc tế miền Đông, Eastern International University, và dạy về venture capital, nghĩa là dạy về đầu tư mạo hiểm. Và
làm thế nào để gọi vốn cho startup. Rất hay. Tiếp theo thì Valerie nghĩ là sức mạnh, superpower của mình nằm ở đâu? Hiện tại thì em nghĩ là cái I can do attitude, nghĩa là cái thái độ của mình là không bỏ cuộc. Có thể là founders đưa cho mình rất là nhiều cái task khó khăn, nhưng mà mình cứ kiên trì và mình cứ cố gắng hết mình thì mình sẽ làm được. Valerie có thất bại nhiều hay không, và đâu là thất bại mà bạn yêu thích nhất? Em cũng thất bại nhiều. Thực ra thì không có cái thất bại nào mình yêu thích cả. Mình không thích thất bại cho lắm. Thất bại gần đây nhất thì có một thương vụ đầu tư mà em không tham gia được. Nó làm mình suy nghĩ rất là nhiều. Và sau đấy thì em bắt đầu học là cách là phải kiểm soát lại cảm xúc của bản thân và không để những cái việc trong công việc như vậy làm ảnh hưởng tới cuộc sống của mình. Thì bắt đầu học cách meditate, rồi học cách gọi là let go nhiều hơn trong quá khứ. Theo Valerie thì đâu là một cái lời khuyên mà mọi người hay khuyên nhau trong sự nghiệp, nhưng mà Valerie không nghĩ rằng lời khuyên đấy nó là lời khuyên tốt? Gần đây thì có một anh mà mình rất là tôn trọng và là look up như là một mentor, thì nói với mình là khi mà em ngừng kiểu lo nghĩ rồi là ngừng lo âu, gọi là trying too hard, thì mọi thứ nó sẽ tự nhiên đến. Thì em rất là nghi ngờ cái lời khuyên đó. Em nghĩ là mình phải làm mọi việc bằng hết sức mình thì những cái tốt đẹp nó mới tới chứ. Nhưng mà có thể là anh ấy đúng. Đấy là để thời gian kiểm chứng, đúng không? Đúng rồi. Và để coi xem Valerie có thử cái phong cách đó không đã. Dạ vâng. Và câu hỏi cuối cùng không liên quan lắm tới những câu hỏi trước, đó là nếu như Valerie được bầu cử làm tổng thống của toàn bộ thế giới này, thì đâu sẽ là chính sách đầu tiên mà Valerie muốn ban hành cho tất cả mọi người? Trong ngày hôm nay thì chính sách của chúng ta sẽ là hợp pháp hóa tất cả những thứ về blockchain và cryptocurrency. Ngoài ra thì sẽ ban hành thêm nhiều cái sandbox, nghĩa là cho startup nhiều thử nghiệm, nhiều cơ hội để thử nghiệm những cái mới hơn, không bó buộc startup lại. Ok, cảm ơn Tổng thống của Thế giới và chương trình Vietnam Innovators tới đây đã kết thúc. Cảm ơn Valerie đã dành thời gian chia sẻ rất là nhiều những câu chuyện thú vị liên quan tới Web3, liên quan đến Metaverse trong ngày hôm nay, và những kiến thức và những kinh nghiệm mà Valerie đã học hỏi được trong rất nhiều năm vừa qua. Hy vọng là những ước mơ của Valerie sẽ sớm trở thành hiện thực. Em xin cảm ơn chị Ruby. Chắc là chị Ruby nên mời thêm một người để nói về Metaverse. Nó là một cái ngành mà em còn mở hơn cả Web3. Ruby hy vọng là sẽ tìm được một chuyên gia có hiểu biết sâu ở trong lĩnh vực Metaverse để có thể trao đổi trong những tập tiếp theo của Vietnam Innovators. Xin cảm ơn. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Hello các fan cứng của Vietcetera. Tin vui cho chúng ta là ứng dụng Vietcetera hiện đã có đầy đủ cả hai phiên bản, iOS trên App Store và Android trên Play Store. Hãy tải ngay về điện thoại để dễ dàng đón đọc những nội dung mới, đón nghe những podcast mới mỗi ngày nhé!